Good morning, everyone. Today, the nice thing about Chan and found out, kind of the thích nhất về thiền is the fact that personally, I don't have a chance to ask my master directly the kind of questions I have. Cá nhân thầy đấy, khi thầy thiền, thầy cũng có cơ hội để mà hỏi sư phụ những cái thắc mắc của mình. And unlike my elder Dharma brothers, the senior monks, khác mấy cái thầy đệ tử của Ngài Tiêu Hóa, they had a chance to be with him and ask him a lot of questions. Mấy thầy đó, mấy cô đó có cơ hội hỏi thầy Ngài Tiêu Hóa rất là nhiều câu hỏi. I had that chance because I only met him listened to him about 3 or 4 times. Thầy cũng có cơ hội như vậy. Thầy chỉ có nói được với Ngài, gặp với Ngài 4-5 lần. And so never really had a chance to ask any questions. Thành có nhiều cái thắc mắc mà hỏi không được. And so some of the questions I have, it just they don't get. I don't know how to answer these questions. Thầy không biết làm sao trả lời những câu hỏi này. And amazingly, over the years, it took me 10 years, maybe over 10 years, I suddenly, when you sit there and meditate, and suddenly the answer comes to you. Nhưng khi ngồi thiền 10 năm, hơn 10 năm, bỗng nhiên ngồi thiền, bỗng nhiên cái câu hỏi nó, cái câu trả lời nó đến mất cái gì. Okay. So that's the fascinating part about Chan. Cái đó là cái mà rất là đặc biệt về cái thiền. You meditate long enough, you find answers to your own questions. Cái người mà thiền đủ từ từ với những thắc mắc thì sẽ tự có thể giải đáp được. And so today I sat there and this is a question I've been wondering about for over the last 10 years. And finally I said, oh wow, that's why. Sáng nay vậy ngồi thiền với những cái 2 cái thắc mắc của thầy là suy nghĩ hơn 10 năm rồi mà nghĩ không ra. Bây giờ mình nghĩ ra được. So it's fun. It makes meditation rewarding. Đối với cá nhân thầy thiền nó có rất là có những cái thích thú, rất là
rất là có cái thú vị của nó. We are about to next, not this, on June the 6th, tháng 6, ngày 6 tháng 6, we were invited up north to talk about Chan to a group of rural people. Mời được đến nói về thiền ở cái hãng Google. And therefore we prepared some of the presentation, and so we thought we would go do a dry rehearsal to get your opinion and your criticism. And chúng tôi chuẩn bị một cái trình bày để mà ngày hôm nay nói sơ sơ các quý vị nghe, để qua ý kiến quý vị. Okay, so do put up with that. Hopefully this is a kind of presentation about Chan that can be used by future teachers of Chan. Có thể trong tương lai mấy thầy có thể dùng những cái này, mấy cô có thể dùng những cái bài này để mà dạy về thiền. I envision in the future that we train a legion of monks and nuns and lay people. Trong tương lai chúng tôi sẽ huấn luyện một cái nhóm người tu sĩ giống như cư sĩ, who are skilled enough, và sẽ có đủ cái sự hiểu biết to be able to teach chant, to teach meditation to a lot of people, đủ cái hiểu biết để mà đi dạy thiền cho khắp mọi nơi. Why is that? Because many chant teachers, tại sao như vậy? Người thầy dạy thiền, including monks, ngay những cái thiền sư này, monks specialize in meditation. They don't understand how to teach chant. Họ không hiểu sao mình dạy thiền. So hopefully in the future, we will have more of my students will be qualified to be able to be good chant meditation teachers. Trong tương lai hy vọng thì có những người học trò có cái đủ khả năng để đi làm, để đi dạy thiền. For example, we are able to have a meditation, intro to meditation chant class, which is has been helping a lot of people the past year or so. Chẳng như chúng tôi có cái lớp dạy thiền cơ bản hơn 5 trời rồi, thành người đã giúp đỡ khá nhiều người. So that's why it's hopefully they become more skilled at doing these things. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. I might be out of topic, but I have this question and I came to it because I really there is something that is coming to my mind, and if I go to a book, it will tell me the definition, but something is telling me to have patience, and it keeps on coming into my mind. And then somebody asked me, it was coincidence or whatever, asked me what is patience, and I thought I had patience, but I realized I don't have patience, but I not even know what is patience. Like waiting, calm, not reacting. But how would you define and how can we really truly find patience within us, even when something comes and disturbs maybe our peace? Yesterday, on Wednesday, I meditate, I did my praying and meditate, and I was really, really, really calm
then something happened, and I felt betrayed. A person used my work that I turned into her, and she published it. She registered, and I was upset because she's my coach, and she used my work. What are you doing exactly? I am creating a program for the small businesses, and she used part of my marketing idea, and she released it on this week on Wednesday, and I was surprised that she used that. So I was upset. I wanted to tell her that I felt betrayed. Why did she do that? And I was not believing what I was seeing. And something just coming to me to be patient, to let people be and do whatever they want. I was like, oh my gosh, she doesn't have a need for it because she earns pretty good money every month. But something keeps telling me to be patient. You know, she did what she did. I can only be careful next time when I create my program and I do my writing. It's a very long, complicated question. I don't know where to begin. Well, let me translate it, re-paraphrase it and see if I understand it. Cô này cô hỏi, cô thắc mắc, cô lâu lâu cô tới lần để có những cái thắc mắc mà cô hy vọng có được cái sự giải đáp. Cô hỏi là cô muốn biết cần cái kiên nhẫn. Đều có những cái chuyện xảy ra mà không biết cô hiểu kiên nhẫn là gì. Nhiều khi cô nghĩ cô có cái sự nhẫn, nhưng nhiều khi cô nghĩ lại cô không có cái nhẫn. Thì cô hiểu cái nhẫn là cái gì? Chẳng hạn như có người làm ở sở làm việc, có người cắt cái việc làm của rồi lấy rồi từ khoe mình làm dưới chuyện này. Và cô không biết là bây giờ cô làm ra sao, cô không biết cô nhẫn nại là làm cái gì để mà đối phó những cái chuyện như vậy. So basically she says she understands the importance of patience, and she feels that she has patience, and then she doesn't have patience. That's why I'm lost immediately. Nghe nói có nhận là không có nhận, thấy không hiểu ngay lập tức. How can you have patience and not have patience? Only you can understand, can answer that. I can't. Okay. You can have patience and you don't. In my mind. Có không có sẽ có chuyện có và không có được. So what is patience? That's the first question, right? And cái câu hỏi đầu tiên hết là nhẫn là cái gì? And the second question is she has is that at work, a co-worker, her coach, stole some of her ideas, her work ideas, and claimed it to be hers, her own, and try to get credit for it. And it hurts. She's hurt by that, and she feels that she should learn to be more patient, to endure, or what? Or retaliate, or poison her, or something like that. Scratch her car, key her car, something like that. Talk to her, but when I am more calm. I'm not giving the idea of like keying people's cars or okay, or using poison, arsenic or rat poison. I wanted to hear on evidence, but then on evidence, with the other people, but I just stop myself. Thầy không biết là cô này có thắc mắc là cô nên trả đũa là không, nhẫn là trả đũa. Alright, so I'll leave it to you. Shana is here, so maybe she can give you the answer. Alright, Master Xianjie, you're late today, so can you help her out, please? The first mark of a professional, you will make people wait. Even if you're a master, you don't make people wait. All right.
So, especially me, you will make your teacher wait. All right, so how do you answer her now? Well, it's already a good thing she didn't immediately react and was able to stop and step back and think about how you wanted to react to it. Okay, anyone else? Thì hỏi ông thầy hiền dở ông có ý kiến không? Nói là tốt là cô này không có trả đũa, thì chỉ ngồi nhẫn chịu. Okay, anyone else? What is patience? She says she has patience. You have to address the questions one at a time. Như vậy người ta là phải trả lời nó từng câu hỏi. Does she have, what is patience? Does she have patience? And she says she has no patience. What does it mean? You have to ask her, why do you feel you have patience? Why do you feel you don't have patience? I thought I had patience because I was able to see people reacting and I would stay calm. And then accepting people just the way they are. But it's just this thing, I felt this immediate, like, I was in shock. And then I was like, and then I wanted to say something to her immediately. So like, maybe I don't have that much patience because I was upset. And I didn't know how to handle it. And then I spoke to someone instead of sending that message to her. I spoke to someone and I said, I'm feeling this way. And at least to release that emotion that I was having instead of me going and make a mess, you know. You feel hurt. I'm sorry? You feel hurt. Yeah. Talk to Mary Jo. Oh, wow. Here you go. Tôi hỏi cô nhận hay không có nhận như là sao? Thì cô gì cô nhẫn chịu được, gì cô lại khó chịu dễ sợ lắm. Thì tôi hỏi thẳng cô là cô có cảm thấy đau khổ không? Cô nói có. So she withheld herself, control her temper, and not retaliated. But then she felt bad about it, and she wasn't sure what she wants to do. And the bottom line is that she feels hurt. Okay? Okay, so basically, patience, practicing patience requires you to get hurt. Nói chung là khi mình muốn tập cái nhẫn là phải chịu đựng, phải chịu khổ. You have to get hurt, you have to learn to endure it. That's patience. Okay, without doing anything. Và không làm gì hết. Yes? I was going to say that the problem existed before she did anything. The problem existed because you had ideas about my and mine, and right away there's an attachment, and then you're setting yourself up to have already a disharmony within yourself, that somebody can come along and take that from you. So there was already within you some ownership around these concepts, these business concepts. Yes. Left you open. Yes. And recognizing that, when that comes along the next time. Yes. Yes. Welcome. So Mary Jo says it's a concept of ownership. She feels she owns it, and therefore she feels betrayed and hurt when someone steals it from her. So that's the idea of ownership that is causing problems. Cô bác sĩ cô nói là tại vì có cái tư tưởng là sở hữu của mình, thành ra khi người ta lấy thì cảm thấy khó chịu, cảm thấy bị phản bội.
Actually, in reality, is from a Chan perspective, it is that problem is very deep. You cannot address it with patience. Patience is not enough to deal with that idea, concept of ownership, mind. Okay. Thành thực ra trong cái thiền tông đó, cái quan niệm đó, mà cái sở hữu của mình đó, là không có thể giải quyết bằng cái nhẫn được. Tại vì cái khái niệm nó rất là sâu. Okay. Nó cần nhiều thứ nó có thể giải quyết xong được. It takes a lot more to resolve that idea of ownership, idea of mind. Okay. It's very intricate, very complicated, and it's not a mental, it's not a intellectual process. Mà cái quan niệm sở hữu của mình, cái của mình đó, nó không thể nào giải quyết bằng cái lý trí được. Okay, it's very involved. Okay, it takes a lot more to undo the concept of ownership. Nó cần nhiều cái rất là phức tạp mới có thể giải quyết được cái quan niệm là sở hữu của mình. Because the idea of ownership stands right behind is me, the ego, the ID. Tại vì cái quan niệm sở hữu là có cái sở là cái của tôi. Okay. Cái sở cái này là cái của tôi. Okay. This ownership means this thing belongs to me. Okay. There's a me behind it. That's why you look at the ownership, the idea of ownership, you cannot resolve it because you have to resolve the me issue, not the ownership issue. Tại vì muốn giải quyết cái vấn đề mà sở hữu của mình á, không thể nào giải quyết với cái vấn đề là của tôi được, mà phải giải quyết cái thằng tôi, không phải của tôi. Giải quyết cái của tôi nó không có xong được. If you try to resolve the idea of I own, the concept of owning, it will not solve the problem. There's still an I behind it. That's what the real problem is. Okay. So, but in this case here, okay, in her case, okay, what you need to look at is her feelings are hurt. Vấn đề đây là cô này, cô cảm thấy bị phản bội. Cái đó phải cần giải quyết. It has to be addressed. Okay, and help her understand what is patient, và giảng cô biết là cái nhận là cái gì. Okay, yes, it's betrayal, it's theft, it's not right. Đương nhiên là mình bị phản bội, đương nhiên bị người ta ăn cắp của mình là chuyện không có công bằng. It's not fair. So it is revolting. You ask anyone. Okay. Ai cũng có cảm thấy cái phản bội, cái ăn cắp này là cái nó không có đúng. Therefore, offenses, we feel hurt, we feel offended by that. Mình cảm thấy mình bị đau khổ, mình cảm thấy người ta cảm cái chuyện nó không được, không có công bằng, không chấp nhận được. Okay? Yes? It has to be addressed. Okay? Nó phải nhìn cái đó và giải quyết cái đó. And I don't know how to solve it either. Mình không biết làm sao giải quyết vấn đề này. Okay. Anyone has any ideas? Có ý kiến gì không? Yes, Jim. I don't know the solution either, but I would think that at some point when emotions come down and one can have some distance from emotions, it might be good to speak with this person and ask what they thought about what they did, because perhaps they're not aware that they took this idea. It often happens in other fields where people borrow ideas without knowing exactly where they came from. Not saying that's this case, but just to make sure they understand their point of view. So Jim proposed we should talk to this person.
Ok, thì ông này có dự định gì là đi nói chuyện như này. Ok. The hurt feeling here, what's the basis of being hurt? Actually, what really translates to is anger. It's simmering anger. Yes? You're angry. You're hurt. But what's more important to you, you're angry. You don't know what to do with it. This anger is burning you up inside. Yes? I don't know, it burned them. It bothers you. It bothers me. It hurts you. She's not doing anything wrong. I had a setup call already for Friday that was set up weeks ago. And then I received a message on Friday saying that that the day when she published that thing, the marketing, she said since yesterday she hasn't been able to speak. She got laryngitis. Yes, she couldn't say a word. See what? And Laryngitis. Laryngitis. Oh, I see. And I was like, oh my. And that's the day that she posted those things. Did you do anything to her? No. Like, But the only thing that came to my mind at that moment, I was like, there's nothing that is gonna come out of your mouth that is not yours. So she canceled that call and she set it up for another time. And I was like, you know what, it came even at a great time. So my emotions can be more settled down and be more objective when I get to talk to her. But when I saw the message, she's like, yeah, I cannot say that even a peep. So like, well, I am trying not to take it as karma or punishment, but to me, I just kept with that word that keep on coming to my mind, patient, and to what he said to me that nothing is new under the sun, that yes, I might express it in a way, and you know, and everybody else can use the same idea, use it and express it in their own way, and then nothing is gonna be taken away from me. And that's to the only thought that I'm holding. You're still angry. Hey, you ladies, is there some herbs or something you can give to people that will make them lose their voice? I'm curious. I know you can use needles to do that, but that's too obvious. It has traces, you know. There must be some herbs, right? Yes, there is. Okay. Can we talk about it later, please?
Basically, thầy nói là thầy thắc mắc là không biết có cái loại cỏ nhưng cái thầy uống mà mất cái dòng này nè, các bạn tôi mất cái dòng. I feel that you have to first acknowledge your anger. You are not doing a good job acknowledging your anger. Okay, I feel that your anger is pretty deep. You're pretty angry, and yet you seem to be able to talk calmly about it. I would say, I think there must be some therapies where you hit the pillows or you hit, there's tons of things you can do. But the idea behind it, I believe, is that you need to acknowledge your problem. Okay? Unless you acknowledge what your problem is, you will not be able to get rid of it. Okay? If you acknowledge 50% of your problem, that's all you will be able to, at best, resolve 50% of your problem, or less. Okay? You need to be more honest, I feel. You say, I'm very upset about it. I don't know how to deal with it. I feel like if I accept that, I'm gonna pour it out, and you have to release it so you free up the clarity to know how to approach the problem. Otherwise, your anger is going to get in the way of you solving it. It's going to lead you down the wrong path. You've got to find a way to acknowledge it, accept it, and then release it. I'm so angry. Much better. See, it took half an hour. Hey, okay, see you next week, okay? Thì nói quan trọng là quý vị phải xả cái giận của mình ra, mà không phải chấp nhận là phải công nhận là mình giận thì mình mới có thể giải quyết nó được. Không công nhận được cái vấn đề của mình không thể giải quyết nó được. This is the real thing about problem solving. You need to know exactly which problem you're solving. You have to look at it in its entirety before you can solve it. Bất cứ giải quyết cái gì, quý vị nhìn hết tất cả vấn đề đó rồi mình mới giải quyết được. Okay? So you need to acknowledge your feelings. That's what people have a hard time doing. That's why they need professionals. Okay? To help them acknowledge and recognize their own feelings, their own problems. Okay? Mà thường thường mới cần những người bác sĩ để giúp quý vị nhìn cái vấn đề này. Okay? You angry about it, and I can sympathize with it. Okay? Thầy hiểu tại sao quý vị có thể cảm thấy phản bội, có thể giận được người ta. But the Buddhist has a couple of ways to deal with it. Phật giáo có vấn đề như, and it's going to happen to all of you, all of us. Okay? Chỉ rất là thông thường, có thể xảy ra với bất cứ mọi người. Okay? It's, that feeling of betrayal, the feeling of unfairness, feeling that someone stole from you, okay, and abuse you, okay? Những cái cảm giác là người ta phản bội mình, người ta ăn cắp của mình, và bất công với mình, không công bằng với mình, người ta lợi dụng mình, okay? All those, okay, are the causes of a simmering anger inside of you. Những cái đó nó tạo một sự phẫn hận, và quý vị phải cẩn thận, you have to be careful about it. Okay? So we acknowledge it. Phật giáo mà nó phải nhìn cái đó, phải công nhận là mình đang giận. Okay? And then once you acknowledge, you realize you're suffering. Mình thấy là mình đang khổ. Okay? And what are you doing? You're blaming a person for your anger. Quý vị đang đổ lỗi người khác vì cái giận của quý vị. Yes? So, then next comes a very hard thing to do. Sau đó có một chuyện rất là khó làm. And you have to realize you're at fault, not the other person, for your anger, for your suffering. Sau đó cái phần thứ ba là quý vị phải nhận thức rằng, ý thức rằng chính cái gì là tạo ra người đau khổ cho mình, không phải người kia. You choose to be angry.
Cái vị tròn là nổi giận. What she does is that we have to realize it's not the first time for her, it's on the last time. Thì mình hiểu rằng á, không phải lần đầu tiên, có thể không phải là lần đầu tiên cái người này ăn cắp, mà chắc chắn không phải lần cuối cùng. For sure it's not going to be the last time either. Okay? That's what this person does with her life. Người ta đây cuộc đời ta như vậy đó. Whether you're angry at her or not, she does the same thing over and over again. Cái gì giận không giận nó vẫn tiếp tục làm. Okay? You just happen to be her victim right now. But she moves on to do it to other people. Okay? Lần này là cô này là nạn nhân, lần sau có thể người khác làm nạn nhân. Okay? That's what she does. And like a dog barking, the dog barks. Whether you're angry at a dog, the dog still barks. Cái gì dòng con chó nó sủa cũng vậy thôi à, nó vẫn tiếp tục sủa như thế. Okay? So your problem that you chose to be angry. Cái vị tự chọn mình nổi giận. Okay? You better off choosing not to be angry. It's that simple. Now you let it out, say, I'm done. I don't need to be angry anymore. And we can go to lunch. And skip the presentation. Yes? Well, there's nothing else to do. Yeah. Why do you choose to be angry? It's been done already. It happened already. Giận nó làm cái gì? Nó xảy ra rồi. You angry at something that happened in the past. What for? Giận nó làm cái gì? I think to be more careful. And you know what? It's like to really not hold to my own expectations, because at the end, you know, I was expecting. So that thought that you don't need to be angry. Being angry is not good for you. Help resolve at least 40%, 30% of your anger already. Yes? Cái vị thấy, nếu cái vị hiểu rằng mình mình có cái lỗi của mình trong đó là mình tròn nổi giận, thì cái vị bớt cái giận ngay lập tức bớt được 1/3, 40%. You realize it's not good for you, it's not wise, you're not smart when you choose to be angry. Yes, you're entitled to be angry, but you don't need to choose to be angry. It's two different things. Mình có quyền giận, nhưng mình chọn không cần giận. It's very important to make that distinction. Yes, you should be angry, but a smarter person, a wiser person says, I should be angry, but I don't have to be angry. Because being angry is no good for me. Tại mình nổi giận chỉ có hại, không có lợi hết. Doesn't do anything for me. It really doesn't do anything. It paralyzed me. You find something, you find another way to release your anger, but you don't need to draw the anger. So we need to release it. Okay? Something. Go skeet shooting. I don't know. Okay? Buy a whip. Oh my God. Whatever it takes, turns you on. Okay? That's turned into a fun day. Okay? That's what I do. They look at me like that. This is very private. Oh my God. Punching a pillow. Have some fun. Have something out of it. It's you use humor to diffuse your anger a little bit more. Thành thử bây giờ quý vị thì nói là mình thì quý vị nên dùng cái chuyện khôi hài
cứ cười để mà bớt giận hơn nữa. Ok, nhưng mà quý vị phải xả cái giận đó. Because the energy built up inside, it's here. You need to release it through meditation, through, shouting, through using, through exercising, through running, through screaming at your daughter. Sorry, honey, you happen to be there. Hoặc là mắng con mình, xong mình xin lỗi nó sao? It's okay. I agree, yell at our disciple, hét our trò mình, it's anything goes. Okay. You need to release it, mình phải xả nó ra. Okay? Or if you have some meditation skills, you cross your legs, hoặc những người có công phu thiền một tí, xếp bằng, it will release your anger, it will diffuse your anger. Nó sẽ hết giận ngay. You sit and cross your legs until your anger is dissipated. Ngồi xếp bằng nó sẽ hết giận, từ từ nó sẽ hết giận. Dài hơn nữa, nếu không ngồi xếp bằng. It dissipates your anger a lot faster when you cross your legs. Okay? That's what you do. And then, whatever you want to do with it in the future, that's something else. Something else. You have the first thing you need to learn to do is decide not to get angry. Okay. Number two, you become grateful for the challenge because it's not easy to do. Cái thứ nhì là cái gì phải biết khôn ngoan, là biết cảm ơn người ta để giúp mình tạo cái cơ hội để mình tập cái nhận. Help you learn about patience. Okay, so that's what patience is about. Patience is about enduring what cannot be endured. That's what patience. Nhận là mình nhận cái mình không thể nhận được. And the only way for you to be able to practice patience is through gratitude. Cách mà quý vị nhận, tập cái nhận bằng cách là biết ơn người ta. When someone abuses you, người ta lợi dụng mình, ta hại mình, you learn to be patient, mình nhẫn chịu. And once you are able to be really patiently and good, then you'll become grateful naturally. Nếu quý vị có thể nhẫn chịu được cái sự phản bội, cái sự hành hạ người ta tới tột cùng, thì lúc đó quý vị bỗng nhiên trở thành biết ơn. It's not until you become grateful then you understand what patience is about. Cái vì khi mà cái tâm mình phá cái tâm biết ơn rồi, mới kịp mình hiểu nhẫn là cái gì. Okay? So until the natural thought of gratitude arises within you, cho tới khi quý vị có thể cảm thấy biết ơn á, then you still need to be more patient. Quý vị tập nhẫn thêm được. Any questions? Thắc mắc không? Yes, Ray. Should she still talk to that person? Thank you. You want my personal opinion? I mean, it prevents that. It's kind of like saying... I tend to use keys. The dog can bark. I mean, the dog can bark, but just not at me. It hurts a lot more. Talking doesn't do anything. I release it. I release. I don't talk to the dog. Should she talk to her? I wouldn't. Because if I talk to her and she knows I'm on to her, then she will stop coming and trying to steal and abuse me. Then I have fewer chances to learn to be more patient. Because she'll get better. She'll abuse you much better next time. And then next time, another time after that, another time after that. And then it gives me a chance to become more patient. I use her.
ultimately, I'm the one who's using her, not she. I'm onto something else. Thank you. Có người hỏi là có nên nói chuyện với cái bà kia, tôi nói không, thầy không nói chuyện đâu. Tại sao? Thầy muốn để cái bà, cái cô đó tiếp tục lợi dụng mình, phản bội mình. Để một lần người ta phản bội, lần sau ta phản bội mình, ta phản bội ác hơn nhiều nữa. Nó lợi dụng mình nhiều, nó tàn, nó tồi tệ hơn lần sau. Mỗi lần nó trong tương lai, câu hỏi nó càng tệ hơn. Thì cái nó càng tệ hơn như vậy, mình càng có cơ hội để mình càng nhẫn hơn nữa. Thì mình thiệt ra ai là lợi dụng ai, thì ra cuối cùng mình là người lợi dụng người ta, chứ không phải người ta lợi dụng mình. Yes. Would that give the chance to generate negative karma? Like we know that person is Yeah. wrong. You got me. Like trying to help that person to be better? Or would that generate some negative karma? I was wrong, but you don't say anything. Some questions I can't answer, okay? The question is very good. She asks isn't that what I described is a kind of negative karmas? It's kind of me beneath, she doesn't want to say, beneath a monk to do that? Okay, câu này cô nói không dám nói trực tiếp, hay là ông thầy đi làm lợi dụng người ta, nhưng không phải là tồi tệ, có nghĩa là quá tệ đi. Thầy nói là cái đó thầy trả lời không được. Có nhiều chuyện thầy trả lời không nổi. There's some questions I don't know how to answer. What do you think? Yes. I think there are two different ways. Like if you don't cultivate and that happens, you generate bad karma. But then if you're trying to work on yourself and then you're still in the process, because you also generate good blessings while you're cultivating, maybe you can overwrite. In theory, yes. You guys have to talk to theoretically, mấy cái người nói toàn lý thuyết không. Here's the bottom line. Okay, you shut up. Không nói gì. You're not creating mouth karma. Không nói là không tạo khẩu nghiệp. Yes? You're not creating karma. Number one. Why do you create karma? Because when you talk to them, you're going to lose your temper. That's for sure. Tại vì khi nói chuyện người ta chắc chắn sẽ nổi giận. So you better off not talking to her. Okay? Number two, to me. Okay? The question of motivation, your motive of talking or not talking. Yes? Cái vấn đề thứ gì là cái dụng ý của quý vị khi mà không nói người ta hoặc là nói chuyện người ta. Nói người ta để mà đổ lỗi người ta, không nói người ta để mà khiến người ta càng ngày càng tệ hơn. So you talk to them to bring them down, to accuse them. You don't talk to them to help them create more bad karmas so that they go to the hell quicker. Còn nói thì để có tạo nhiều hơn để nó đọa địa ngục lại hơn được. I'm not sure which one is meaner. Thì thực sự không biết là cái nào nó tệ hơn. Just keep the car. It's simpler. Thôi thì cần thì có cái xe mà cho nó rạc sơn, nó cho nó lời khỏe nhất. So there's everything once for all. I think it's better to shout and kill karma. I advise you to be very careful. Lots of security cameras nowadays. Personal experience. Thầy nói cái gì nghe thì rất cẩn thận. Tại vì kinh nghiệm cá nhân thầy cho quý vị biết đó, nhiều mấy cái camera ở đây hết, chỗ nào có camera hết. Oh my God. See if you bought it already? Is it? Humor diffuses it. Cái khôi hài nó làm cái việc bớt giận lẹ lắm. Okay.
The bottom line is what is your intention behind not talking or not talking. Thành cái dùng ý cái việc, cái ý cái việc là gì? Mục tiêu cái việc là gì? To me, I don't talk to people because I don't want to create karmas. Về cá nhân thầy thì con nói không có đương đầu người ta, tại vì thầy muốn tạo khẩu nghiệp. Okay, when I meet with the people, I know I'm going to say something I will regret later. My anger will come out because she will do something that will remind me, will stop the fire inside of me. Nói chuyện người ta sẽ khiến mình giận, thì chắc chắn nó xảy ra. I know it happened to me. Okay, so I prefer not to talk to thầy chủ trương thầy là không nói chuyện. Okay, and the intention is not to hurt her. Cô dừng ý. It's okay, you don't have to believe me. Những bà luôn muốn hại người ta. Okay. The idea is not to refrain from reacting, from doing anything. Cái ý nghĩa là mình không làm bất cứ cái gì hết á. We control ourselves. Whatever she does in her life is her problem. We control ourselves, but not by, in Chinese called ngũ dụ. Cái này cái thiền tông nó gọi là vô tác. Không làm gì hết. No do thing. No action. That's a Chan response. Thiền là như vậy đó. We don't do anything. We don't even smile. Không có cười được đâu. You don't just sing there. Okay? You don't do anything. Không làm gì hết. You stay still. Mình yên. Okay? You don't say, you wait. I will key your car the first chance. Hai đứa nó rủa với nhau, tôi rủa thầm nó là chắc chắn ông sẽ bắt, ông sẽ trị về một trận cho mình nhớ cả cuộc đời luôn. Okay, you don't do anything. You don't create mind karma, meaning you create no thoughts or retaliation, không tạo cái ý trả thù. You don't open your mouth, không mở miệng ra mà nói bất cứ cái gì. You don't move your body, không nhúc nhích cái thân mình luôn nữa. That's the Chan response to when someone is unfair to you, someone hurt you. Cái thiền tông đó, khi mà người ta hại mình, người ta hành hạ mình, người ta mắng nhiếc mình không làm gì, we do nothing whatsoever. That's Chan. Đó là thiền. Right, that's why in Chan there's a concept of stillness overcomes movement. Bởi vậy thiền tông có quan niệm là cái tĩnh nó chế cái động. You're welcome. Let's go to lunch. Yes. How to calm the mind if the mind is not creating calm. If it is just keep running. Your mind will keep on jumping up and down, but that's your problem. Your mind will jump up and down, and your mind says, God. Okay? But your mind is the hardest one to control. You control your mouth, you control your body first. Then the mind will be controlled later. Thứ nhất, quý vị kiềm chế cái thân mình, kiềm chế cái miệng mình. Cái tâm mình nó đi, nó giận rồi. Rồi mình kiên nhẫn. Từ từ cái tâm nó xếp dẫn. Eventually your mind will calm down. Because you know that it's not good for you to harbor the anger in your heart. Tại vì cái vị cuối cùng quý vị sẽ biết là khi mà cái tâm quý vị vẫn nuôi cái giận đó thì quý vị đang tự hại mình. You are creating poison inside your body. Cái quý vị có cái giận như vậy là quý vị đang tạo cái chất độc tố trong người mình. Do you know that? When you are angry, when you feel anger, and you know harbor the thought of anger,
You actually are creating poisons inside your body. Quý vị biết không? Khi mà quý vị nuôi cái tư tưởng sân hận, thì quý vị đang tạo cái chất độc tố trong người của mình. You are creating poisons in your body. Quý vị đang tạo cái độc tố trong người của mình. Did you know that, Tom? Yes, now I do. You are making yourself sick. You are making yourself sick if you harbor anger. Yes. Quý vị mà đang nuôi cái dòng, quý vị đang tạo cái độc tố trong mình, nó đang tự đổ độc ấy. That's how stupid you are. Thanks. Yes. Since we're talking about this, it's a good thing because I had the same problem she had last week. We don't have the same problem. So the question now for me, after everything went kaput in the library, there was 3 of us in there yelling. And how do I control my mind before I control my mouth? That's what I want to know is, You cannot control your mind. You have to control your body and your mouth first. that's the hardest part. You don't go like this. You don't beat, you don't do anything. You don't open your mouth. This mouth here is very dangerous when you're angry. You're saying things that will bring hurt to yourself. You will hurt yourself. That's all you do when you open your mouth and you're angry. Lúc quý vị giận, lúc quý vị mở miệng ra, quý vị đang tự hại lại. No two ways about it. When you're angry and you other things, you open your mouth and you're angry, you are hurting yourself. There's no two ways about it. Lúc quý vị giận mà dám mở miệng ra nói là quý vị đang tự hại. Okay? And finally, when the mind is angry, okay, you're creating poison inside of your body. Nên nhất là óc quý vị đang giận là đang tạo cái độc tố trong người mình. Who knows that? You medical people, you realize that? Yes? Yes? It's a fact. Yeah, it's okay. It's chemical. It's a fact. It's stored in the liver. Yeah. Can I go? Yes, it's hurting your liver, hurting your heart. Can I come? Yes. So when I was at UCLA for cancer biology class, amazingly the highest cause of the cancer tend to be the stress, anger, and all these things. That's just in medical field we call stress. And then it's a given fact that it's the major cause of cancer. Period. It's proven by the scientists. It's not a major cause of cancer. They don't know. Only surface. They don't know that. Only surface. It's not true. Okay. Well, besides the invisible things. See, that's what doctors say. Jump to conclusion without any scientific evidence. What they call evidence is really not evidence to us. It's wrong. Erroneous knowledge, erroneous conclusions. We don't know what they're talking about. But yes, it has some very strong correlation. What in Buddhism is called conditions for getting cancer, not the cause for cancer. That's incorrect. The Buddhism is much more accurate, much more precise. Trust me. Anyway, so quý vị biết không, là cái dòng của sân hận đó nó tạo cái độc tố trong người quý vị, và cái gan quý vị nó bị hư, và cái tim quý vị nó bị giống như nó bị đóng cái tim mình. Okay. Keep cái dòng nó dễ sợ. Anger, is a very scary thing. You harming yourself when you get angry. Mỗi lần quý vị giận, quý vị đang tự hại mình. Why do you think we have such a high incidence of heart problems throughout the world? Tại sao cái thế giới này có nhiều người bị bệnh tim này? It's because these people are very prone to anger. Những người chuyên môn nổi giận. It's a fact. If you're angry, you're angry often, you have heart problems,
and or liver problems. Cái gì mà chuyên môn nổi giận, thường xuyên nổi giận sẽ bị bệnh tim và cái bị tình gan. Among other problems. But two of the major organs closely associated with anger are the liver and the heart. Tại vì hai cái cơ quan trong cơ thể cái vị mà nó liên quan tới cái lửa giận cái vị là tim và cái gan. So that's why the Asian have a lot of Asian doctors are doing a killing, healing the liver problems. Okay, you know, so they come, come, I give you pills to deal with this liver problems. And all they have to do is to tell you, don't get angry. And fix the liver. I'm sorry. I know I'm ruining your business for you medical doctor people, herbal people down there. That's all you have to do. Stop getting angry. Your liver will get better. Your heart will get better. That's all that it takes. No exercise can help your heart recover. No medication can help your liver recover. All you need to do is stop getting angry. And liver will heal itself. Heart will heal itself. Cái gì chỉ cần bớt giận thôi, không cần uống thuốc gì hết. Cái tim nó sẽ khỏe lại và cái gan của mình sẽ khỏe lại. You should be afraid of getting angry as if you are afraid of a poisonous snake. Phải sợ cái giận như sợ con rắn độc vậy đó. Phải biết như vậy. If you're smart, if you're wise, that's what you ought to behave. Người khôn ngoan phải biết sợ cái giận như sợ rắn vậy đó. Mr. But there was two thoughts temporarily. So What? temporarily, you know. Temporarily? Yeah, so you need. Yes, of course. And then. You go to the temple, you pray, and temporarily. Okay, it takes a while before you get there. Yes, absolutely. Okay. Không phải dễ đâu, tự nhiên bỏ cái giận một cách dễ dàng đó, từ quý vị phải làm từ rồi phải chích thuốc, uống thuốc rồi chích kim, châm kim, rồi lạy Phật, lạy Bồ Tát, từ mới bớt. Then it takes a while before you're able to become aware of your anger and stop it. Because we all get angry. Like certain people, one look at them, you get angry. Yes? And you can't key the car because there's no cars. Hàng người mình nhìn riết một cái là mình nổi giận ngay lập tức, mình trả đường không được. Người Mỹ nó có cái cái thói là mình giận ai là lấy cái chìa khóa mình ra mình kéo một đường chiếc xe người ta. Mấy cái hạng người này nó đừng có không có xe nữa, sao mình kéo bây giờ khổ như vậy đó. Okay, we postpone the presentation to next week. Okay, thank you. It's a good question. And let's go to lunch. Câu hỏi rất có ý nghĩa. Thank you very much. You see, they also to prove that you should open your mind. Whatever bothers you, bring it out, because you know the only one, by the way. I also have the same problem. Okay, thành cứ phải khuyên cái gì á, nên cởi mở, đừng có sợ gì hết á. Mình có vấn đề mình đem mà không vứt trẹt ra hết á. Tại cái vị sẽ khám phá rằng á, cái vị không phải là người duy nhất đâu. Chính cá nhân thầy thì cũng có vấn đề như vậy nữa. I'm still working on my mind anger. Okay, let's go to lunch. Thank you. Con có một câu hỏi, tại vì con hỏi quét visitor xuống đây, là con có đọc thông báo, là hiện giờ thì con cũng về Tịnh Độ, về cái thầy Thường Tín, một tuần, con là về Tịnh Độ, và thưa bạch thầy, con muốn hỏi là nếu con xuống đây tu trong 7 ngày ở trong tờ báo, thì nhưng mà cái sức khỏe của con sợ đã không cho phép đủ 7 ngày, thì thí dụ như nửa chừng hay là con cố gắng là 7 ngày, nhưng mà nếu không được thì thưa bạch thầy, con có quyền ra Phật tu như vậy hay là phải ở 7 ngày?
She asked if she's from Long Beach in the Buddha temple, Phật Tổ temple, Long Beach, and she knows about a Buddha Visitation Week coming up in a couple of weeks, and she's weak, and she wonders if she can come and participate, and if she can't make it physically, then is it okay for her to go home? Never happened before. Usually, typically, if you go home, we meet you to death. And trong cái truyền thống chúng tôi đó, là nếu quý vị bỏ cuộc chúng tôi quýnh quý vị chết luôn, rồi xong rồi vứt xác ra ngoài đường. Okay. This is how we train our students. Truyền thống chúng tôi như vậy đó. Okay. But this is the US. Để suy nghĩ là làm như thế, làm một xíu là nó hơi bất tiện tí. In the US, it's kind of difficult to do that because we don't know where to throw your cadaver. Ngày xưa là chúng tôi vứt cái thùng rác không được. Thành ra, yes, okay, it's okay for you to go home. Rồi quý vị có thể về được, không sao. Nhưng thực ra nếu mà tới thì có tu tới như vậy, thì người sẽ khỏe ra nhiều lắm. If you're not well and you will enjoy these 4Gs and so on, your health will improve tremendously. Sức khỏe sẽ tăng trưởng rất là nhiều. Chỉ có tới đi. Okay? Tới được không sao. And so, nói với sư cô Huyền Dũng là cô đi dành cái chỗ đó mà đi ra mà tu. Okay? And so is... Nếu con chỉ sợ giữa trường con không phải với hòa thượng, với thành ra con nói trước. Thì cố gắng đi, tu thì nếu cố gắng được bao nhiêu thì sức khỏe thêm bấy nhiêu. So my point here is that the more an effort you make, the healthier you become. Cái sức khỏe nó tăng, nó tiến bộ, nó càng cố gắng bao nhiêu, sức khỏe nó càng khỏe hơn bấy nhiêu. Đó là sự thật. This is what happened in the past. And the people who, the harder you work at these special training sessions, the more progress you make. Mình cố gắng tới mà tu đi, càng nhiều càng tốt. Càng tu càng nhiều, càng khỏe chừng đấy. The harder you work, the healthier you become. That's our track record for the last 11 years. Thời gian như 1 năm trời đó, đã như vậy rồi, không có gì lạ hết. Okay? Đừng có sợ. Con bị mổ, thành ra con hơi sợ. She has surgery, so she's scared. So am I. Thầy cũng sợ luôn rồi. Rồi bắt chết một cái phiền lắm. Sát ở đầu. I never happened to us before. You know, if someone dies, you never have to dispose of a corpse before.